Alo. Em nghe anh ơi. Anh Thanh của anh đã vô được panelist rồi đúng không? Để Dạ. anh nhắn tin với thầy Long Du. Dạ. Xin đi vô rồi nè. Dạ. Vậy là được rồi đó. Xin đi nó vô thẳng thư ký của ông á, vô thẳng panelist luôn rồi nè. Ok, tốt rồi đó. Rồi bắt đầu em làm gì làm đi nha. Không cần xem Zoom cũng được bác Tình Tình.
Hết rồi. Không vô. Không vô. Nó vẫn như cái mặt.
uy tín, chất lượng, thực hiện nghiên cứu khoa học, ứng dụng và chuyển giao công nghệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe răng miệng của người dân khu vực đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.
Hello, Dr. Yoo. Hello. Hello. I'm here, Dr. Lin. Nice to How are meet you you. doing? Yes, very nice to meet you again. Hello anh Linh ơi, thầy vô chưa? Vô rồi được rồi. Dạ. Em bắt đầu đi. 선생님 저 접속해서 그냥 잠깐만. 예. Ok, bắt đầu thôi. Hello Rin. Em bắt đầu ha. Dạ. Xin chào tất cả các bác sĩ và các bạn sinh viên đã tham dự webinar ngày hôm nay do khoa răng hàm mặt trường Đại học Dược Cần Thơ tổ chức. Báo cáo viên khách mời là Dr Junsang Yoo đến từ Hàn Quốc, công ty là BioMTA. Thì phiên dịch viên là bác sĩ Đỗ Dự Gia Quân, khoa răng hàm mặt trường Đại học Dược Cần Thơ. Good evening, everyone. Welcome all of you join this webinar today, organized by Cần University of Medicine and Pharmacy, cooperate with 24/7 Healthcare. And I'm Dr. Đỗ Thị Thảo, Dean, Faculty of Odontostomatology, Cần University of Medicine and Pharmacy. Invited speaker today is Dr. Junsang Yoo from Korea. We are very happy to welcome him. Have the second presentation to our university because in 2019 he also visited our university and held the whole day with the presentation with the MTA. And a translator of this webinar today is Dr. Đỗ Gia Quân, Faculty of Dentistry, Cần Thơ University of Medicine and Pharmacy. He familiar with Dr. Yoo already. And from 24/7 Healthcare Vietnam company, Dr. Trung Văn Linh, the director of this company. And now I would like to introduce Dr. Trung Văn Linh. He will introduce about this webinar today. Thank you. Xin chào tất cả các quý đồng nghiệp. Một điều mà mình muốn nói với quý đồng nghiệp là xin giới thiệu Dr. Yoo là một người rất đặc biệt cái chỗ là Dr. Yoo là một xuất thân từ một bác sĩ về nội trú về phẫu thuật hàm mặt, và sau đó bác sĩ là làm tiến sĩ về phẫu thuật hàm mặt tại Hàn Quốc, tại trường đại học nhà Seoul luôn. Nhưng mà sau đó là ông đã chuyển qua ông làm nghiên cứu về nội nha. Thì lý do để ông chuyển qua nghiên cứu về nội nha thì ông nói là ông muốn cứu sống răng của bệnh nhân. Thì các bạn biết là implant bằng Hàn Quốc bùng nổ cách đây mấy chục năm nó giống như ở Việt Nam hiện tại thì người ta nhổ răng làm implant rất là nhiều. Nhưng mà thầy chuyển qua học nội nha, làm lại nội nha và trở thành speaker nội nha rất là nổi tiếng, và trở thành người nghiên cứu về vật liệu lâm sàng rất nổi tiếng, và cho ra cái sản phẩm BioMTA. Thì trước khi mà Linh nhập cái sản phẩm này về Việt Nam thầy đã gửi cho mình dùng một thời gian, và sau đó mình thấy nó rất là tốt trên lâm sàng. Và sau đó thì mời thầy về Việt Nam mấy lần để báo cáo trong các hội thảo, và đặc biệt như bác sĩ Thảo nói là thầy có về Cần Thơ một lần để báo cáo. Thì hôm nay sẽ mời Dr. Yoo sẽ nói về một cái đề tài về MTA, mà đề tài này nó cập nhật chứ không phải giống như đề tài khác. Xin cảm ơn. Thank you. I will start now. We will start now. Yeah, can start. Okay. Yes. Thank you very much. Dr. You can present now. Thank you very much. Thank you very much for inviting me as a lecturer. It is a great honor to have this opportunity. Today, I will be presenting the concept and technique of biofilling.
Biofilling is intracanal bioceramic 네, 잘 grafting. Uh, Dr. Joo will need to translate us. 소리 잘 들려요? 예, 잘 들립니다. 팝업창 끈거 끄셔도 될 것 같습니다. Cái thầy nói là tức là hân hạnh được mời thầy bữa nay được báo cáo về cái đề tài về MTA thì thầy đã chiếu một slide về cái quy trình sử dụng của cái MTA. 소리 잘 들려? 손준전? 예, 잘 들립니다. 화면도 잘 보이고 영상은 좀 끊깁니다. 그쪽에서 내 소리 그거를 꺼놓은 것 같아. 화면 또 소리. 소리는 켜져 있어서 그냥 진행하셔도 될 것 같아요. 지금 영상이 잘 보이지? 예, 보입니다. 아니 프레젠테이션 영상이 잘 보이지? 예. 슬라이드 돌아가는 Sealers, 거 잘 empty 보이죠? powders, empty sealers, bioceramic sealer, and pure bioceramic powder will be introduced by comparative analysis based on scientific standards. It will be suggested which material can be effectively used for saving natural teeth. Thì bạn thấy trên hình chúng ta có 5 cái loại. Among the gutta-percha sealer technique, the one cone technique lacks sealing properties. 슬라이드 돌아가면서 소리 At the 나오는 root 거 잘 canal 보이지? interfacial surface, a uniform seal between the sealer and dentin cannot be guaranteed. Cái này là thầy muốn dịch thông hành luôn hay sao? Thầy không có stop hay sao? A gap is created between the sealer and the gutta-percha cone, Sorry, and between the sorry. sealer and the dentin. As you can see in these photos, Sorry, the gaps Dr. U. become a pathway for the infectious bacteria. Sorry, Dr. U. Yes. Because we will translate after you stop every slide. So can you stop after every slide? Dr. Hun will translate your presentation. Is that okay? 오케이. Yes. PPT로 화면 공유해서 해주시면 될 것 같습니다. 그 영어로 여기 컴퓨터가 잘 연결이 안 돼서 잠깐 나갔다 다시 들어온다고 알려주세요. 내 소리 들리나? 예, 들립니다. 닥터링.
excuse me, now Professor Dr. Yoo is an internet problem, connection problem. So now he need to go out and return the Zoom link. Is it okay? Yes, yes, it's okay. Yes, sorry. Yes. Got it.
소리 들리나요? 예, 들립니다. Dr. Lin? Are you Yes, we can hear you. Yes, we can hear you now. Yes, I'm sorry. yes. You know, we need translator. So you talk and stop. After that, translator we to Vietnamese. Okay, Lee. Okay. Okay. Yeah, you Yes. talk and stop. After that, the translator. After that, you talk and stop. Okay. Thank you. Thảo ơi. Nghe anh. Dạ em nghe. Share màn hình cho thầy em ơi. Tại vì thầy phải share bài của thầy chứ. Thì dĩ nhiên mà thầy bây giờ không nằm trong Benedict nữa. Có mà, thầy trong Cindy BioMTA là thầy trong BioList đó, thầy vẫn share được mà. Nhưng mà không biết là em qua thử là hiện nay cái thầy nhưng em đang cài đặt là tất cả panelist là có thể được share mà. Vậy hả? Sao ông mở? Ok. Thầy đã 선생님, 베트남에서 그 천천히 강의가 진행이 돼야지 통역할 시간이 있다고. 아, 그래서 지금 화면 공유하고 있는데 이 화면을 지금 켜고 있어. 잠깐만 기다려 보세요. 예, 알겠습니다. 화면 잘 보이죠? 화면 보여? 아직 안 보입니다. 화면 보여? 아직 안 보입니다. Thank you 보이면 very much for inviting me as a lecturer. 안 보입니다. 예. Dr. Yoo, please tell me any problem. Have you got any problem? Excuse me. 야, 이게 아까는 됐는데 이 슬라이드 화면 여기 뜨거든. 네. 아니 그게 아니고 내가 할게. 내가.
있으니까 화면하고 시작할게. 예, 알겠습니다. Yes, we can hear you. 야, 여기서 어떻게 해요? PPT 화면을 공유할 수 있냐? PPT를 먼저 켜볼게요. PPT 켜? Hello, Dr. Yoo. Please turn your micro, and you can do screen share. 오케이, 됐어? 그 다음에 화면 공유. 화면 공유를 하는데 공유 화면이 왜 안 뜨지? 됐다. 네. 아니야, 아니고. 지금 공유되고 있는 중이라고 뜬다고 합니다. 근데 공유하는 화면이 나와야 되는데 예. 공유 화면이 모니터에 뜨질 않아. 공유 누르시면요. 상대방도 똑같이 그렇게 나오는 것 같은데. 잠깐만 기다려봐. 예. Khổ ghê á.
나가서 응수 못했다. 소리 들려? 네, 잘 들립니다. Yeah, I saw 화면 your 보여? screen. Yeah, it's 네. okay. 화면 보여? 네, 보입니다. 저는 혹시 제가 들어가면 사장님 접속이 안 될까 봐. 알았어. 팀씨 접속돼 있으니까 한번 팀씨한테 물어보시면 될 것 같습니다. 근데 내가 소리가 여기 녹화됐던 그 소리가 들려야 되는데. 여기 화면에 다 해놨던 녹화된 소리가 왜 안 들리지? 이거가 들려야 되는데. 슬라이드 쇼 할 때. 소리가 지금 안 들리나요? 화면 소리 공유 누르셨어요? 화면 공유하실 때 소리 공유 누르셨나요? 소리 공유. 네. 근데 나는 왜 안 들리지? Next, empty cylinders do not actually cure 들립니다. properly within the root canal. 소리가 According to 소리 저희는 들리는데 선생님 안 들리세요? 자, 화면은 보여요? 네, 화면은 보입니다. 화면 보여? 네. Dr. Lin? Thank you very much for inviting me Dr. Lin? as a lecturer. It is a great honor to have this opportunity. Today, I will be presenting It look like you. Thank you very much for inviting me as a lecturer. It is a great honor to have this opportunity. Today, 선생님 혹시 그 PPT I will be presenting the concept and technique of biofilling. 화면은 잘 보여? 네, 보입니다. 그리고 내 소리는 그쪽에서 들려? 네, 잘 Biofilling 들립니다. is 오케이. intracanal bioceramic Dr. Lin? grafting. Dr. Lin? Yes, I hear. How about
about the condition, voice Yes, and picture. Okay. I saw that, but you have to stop for translator, right? Okay, I will start now. Yeah. Okay, you can start and then you stop for translator, for Dr. Huấn translator. Okay. 소리 들리냐? 네. Yeah. It's okay now. It's okay now, Dr. Yoo. It's okay now. Okay. Okay. 근데 여기서 소리가 안 들리네. 내 컴퓨터에서. 혹시 옵션 보기에서 응? 위에 옵션 보기에서 공유된 소리 못 끄는 거 있나요? 자, 그러면은 내가 슬라이드 돌릴 테니까 그쪽에서 소리가 들리는지만 확인해줘. 네. 이 화면에서 나가는 소리는 다 들린다는 거지? 미팅력은 누가 하고 있어? 여기 베트남 문화대학원이 공식적으로 하고 있습니다. Sealers, MTA powders, MTA sealers, bioceramic 소리 안 sealer, 들려? and pure bioceramic powder will be introduced by comparative analysis based 화면 on 소리 안 들리나? scientific standards. It will be suggested which material can be effectively used for saving natural teeth. The one-cone technique lacks sealing properties. 슬라이드 화면 소리 들려요? At the root canal interfacial surface, 네, a 들립니다. uniform seal between the sealer and dentin cannot be guaranteed. A gap is created between the sealer and the garapartial cone and between the sealer and the dentin. As you can see in the gaps become a pathway for 내가 소리가 안 bacteria. 들리는데 그 소리가 70% 주목이 of 될까봐. bacterial leakage will occur. 잠시 동영상 멈춰주세요. 동영상이 아니고 There are many products P5이야. of MTA sealer or bioceramic. A fatal drawback 어머, 멈췄어. is the occurrence of numbness. Thôi, tôi gán nó luôn ha. Nãy thầy đang nói về cái so sánh với cái sealer, tức là cái chất bích tủy đó, xi măng bích tủy, với cái MTA sealer và cái ortho MTA thì cứ tiếp tục ha. Thì thầy nói là với những cái chất bích tủy thông thường hoặc là MTA sealer thì chúng ta sẽ thấy khi chúng ta bích với hệ thống một cái con đó, hoặc là bích với con kèm với sealer thì thường nó sẽ có tồn tại có những khoảng trống giữa cái con với hành ống tủy và giữa những cái con với nhau, cho nên là cái việc đảm bảo sự khít kín hoàn toàn sealer kết hợp với cái con thường nó khó đảm bảo, và thầy sẽ đưa ra những cái lý do để chúng ta có thể lựa chọn các loại vật liệu bích tủy khác nhau. Thì thầy đang nói về cái MTA sealer, thì có rất nhiều cái loại MTA sealer trên thị trường và nó có một cái số nhược điểm sự dị cảm khi dùng MTA sealer. 네, 좀 다시 이제 말씀해 주세요. 음성어 제가 잠깐 다시 이제 슬라이드 돌려주시면 돼요.
When a strong alkaline sealer 50-year-old female alveolar canal, calcium hydroxide injected 나와? 네, by 근데 the 약간 distal root of 음성이 the lower second molar and into the maxilla, causing necrosis of the earlobe and superficial necrosis of the cheek skin. Severe ipsilateral facial pain radiating to the orbit and the scalp. Blurring of vision, nausea, trismus occurred. Next, MTA sealers do not actually cure properly within the root canal. Okay. Thì nãy thầy có chiếu cái hình của cái ca bệnh nhân nãy đó, thì những cái vật liệu mà có tính kiềm cao này có thể là calcium sheet hoặc là MTA hay vấn đề gì, những cái vật liệu mình nói chung là tạo ra cái tính kiềm cao á, mà khi nó tiếp xúc với mô thì sẽ gây hoại tử. Thì nãy có cái hình đó là một cái ca mà chúng quay cái vật liệu có tính kiềm cao nó vào cái qua khỏi chớp và nó đi vào cái găng mà có cái chớp nó ra vào cái ống dây thần kinh á, thì nó đi theo hệ thống máu và nó làm ra hoại tử dây thần kinh găng dưới, và đồng thời đi theo cái mạch máu á, nó vào mạch máu luôn, đi theo nó đi lên trên tới động mạch hàm trên, nó làm cho hoại tử cái vùng bàn tay và vùng da nông. Có trường hợp thì nó đi lên tới cái vùng trán và vùng da đầu gây hoại tử. Cho nên là những cái chất mà có tính kiềm cao mà nếu chúng ta thoát ra khỏi chớp thì sẽ gây ra vấn đề hoại tử mô tại chỗ. According to this article, it has been reported that a product called BC sealer does not set well even after 7 days. Rồi, cái đặc tính thứ hai của cái mà MTA sealer là nó là cái khả năng mà trùng hợp không hoàn toàn. Thì có một bài báo nghiên cứu về một cái vật liệu gọi là biosemic hay là BC MTA này đó, thì khi người ta nghiên cứu, người ta làm cái thử nghiệm thì ta thấy là nó không có trùng hợp hoàn toàn. According to the paper, it was reported that the curing time of endosequence B sealer was impossible to measure, and that of endoseal MTA setting time of about 20 hours was reported. Right. As a result, cytotoxic product continued to be released until final setting. Thì cái bài báo này nghiên cứu thấy rằng there are also MTA sealer. Cái BC MTA nãy đó thì họ nghiên cứu là họ thấy không biết cái thời gian nó đông là bao lâu luôn, sau 7 ngày nó vẫn chưa đông. Còn cái dạng thứ hai là endoseal nãy đó thì nó sau 20 giờ thì nó mới có tình trạng đông hoàn toàn. Mà người ta biết, người ta nói là cái quá trình mà những cái vật mà MTA này mà nó đông trùng hợp á, nó càng kéo dài bao lâu thì nó sẽ càng có đặc tính bao nhiêu. There are also MTA sealer that say 12 minutes on the product description, but actually measure 1,223 thì cái nhà sản xuất của minutes. endoseal MTA nó công bố là cái thời gian đông cứng là 12 phút. Tuy nhiên mà theo nghiên cứu này nghiên cứu ra thì thời gian đông cứng nó là 1.223 phút. After sealing the perforated area with MTA sealer, the root canal was filled with gutta percha sealer, but the treatment was unsuccessful. Gutta percha sealer was removed and the re-end treatment was completed with also MTA. Thì trong cái ca, as a result of observation after extraction, it could be confirmed that also MTA was set well, but MTA sealer did not harden at all. Thì cái ca nãy chụp hình đó thì là có một cái ca là người ta dùng cái MTA sealer, sau đó người ta cho vào ống tủy, xong đó đặt cái con vô nó bích tủy. Nhưng mà cái ca đó sau đó thì cái bệnh nhân vẫn còn triệu chứng, tức là nó không có thành công. Thì người ta mới lấy nó ra và người ta quay cái MTA vào MTA
Thì cái nghiên cứu này ta thấy là khi mình nhổ cái răng đó ra mà người ta quan sát á, thì ta thấy là cái MTA mà Sealer sảy cái con á, hình dấu hình tròn á, cái endosen này thì thấy nó không có trùng hợp hoàn toàn, nó vẫn còn mềm lân cận. The MTA sealers are a sealer that can only be used with the one-cone technique. As a result, in the photo of the MTA sealer research paper, it was confirmed that micro-leakage has occurred along the space around one cone. Cái đặc điểm thứ ba của MTA sealer là nó có thể tạo ra những vi kẽ. Thì trong nghiên cứu này người ta dùng MTA sealer với một kỹ thuật một cái con, đó là một cái con duy nhất. Thì sau khi người ta cắt ra, ta thấy là có tồn tại những khoảng hở, những khoảng trống vi kẽ giữa cái con và cái mô răng ở vùng 1-3 chớp. As shown in the picture, it can be seen that coronal micro-leakage occurs because of the open interfacial space between the gut aperture and the sealer. Thì ở màu ba cổ chúng thấy trên hình đó ha, thì bích chứ cái con trắng là con phụ vân, nhưng mà khi cắt ra chúng thấy quan sát thì là nó vẫn có tồn tại cái khoảng hở giữa những cái con trắng và con phụ. As you can see in this same image, it is clear that there is no chemical bonding between gut aperture and MTA sealer. Thì cái hình kính hiển vi điện tử quét thì các bạn thấy là giữa cái con và cái sealer nó hoàn toàn nó không có thành một khối, nó có những khoảng hở với nhau trước. MTA sealers cause dehydration of the dentin, have a setting mechanism of absorbing moisture in the dental tubers. Cái đặc tính thứ ba đó là thứ tư, đó là nó gây ra cái khô cái răng đó. Thì cái MTA sealer khi mà nó trùng hợp đó, thì nó cần có nước, nó hấp thụ nước để nó trùng hợp hoàn toàn. Chính vì mà nước nó lấy đâu, nó sẽ lấy trong những ống ngà, trong cái lỏng tủy, nó làm cho cái vùng này nó bị khô. The blue areas are MTA sealer mineralized inner dentin layer, and the yellow areas are the highly mineralized outer dentin layer and cementum. Highly mineralized outer dentin and the cementum impermeable to water. Therefore, after the water in the inner dentin layer is consumed for setting a reaction of the MTA sealer, the root become completely dry, and root fracture is easy to occur. Thì trên cái hình này nó có hai cái dòng màu xanh và dòng màu vàng. Cái dòng màu xanh là cái vùng phía trong của lỏng tủy, thì vùng này thì nó có chứa nước trong những cái ống ngà. Vùng thứ hai là màu vàng, là vùng mô ngà răng, và cái vòng phía ngoài là xi măng của mô răng. Thì MTA sealer use the moisture within the dental tubers and complete the setting reaction. The loss of water in the dental tuber can contribute to the reduction in mechanical integrity of dentin. Thì khi mà cái vùng màu vàng nãy đó thì nó không có chứa nhiều nước, nó tính thẩm thấu nước là gần như không có. Còn cái vùng ở giữa thì có hơi ẩm nước. Thì bây giờ khi mà cái MTA sealer chúng ta quay vô thì nó sẽ hấp thu nước cái vùng màu xanh, nó làm cho vùng này khô, và cái nhơ nguyên toàn bộ cái răng nó khô. Mà khi mà cái mô ngà đó, mà nó bị khô thì nó làm giảm cái tính toàn vẹn về mặt lực vật lý của mô ngà, cho nên nó có khuynh hướng nó sẽ dễ bị tét nứt cái răng trên răng. MTA sealers can also have a setting expansion rate because of their 0.2 expansion up to 2%. It exceeds the 0.1% standard. Thì khi mà cái đặc tính thứ 5 của cái MTA sealer là khi là nó đông cứng thì nó sẽ giãn nở.
thì nó thay đổi tùy loại MTA, nó có thay đổi từ 0,2% cho tới 2%. Thì cái chuẩn một cái loại cái vật liệu sealer cho phép đó, là khuyến cáo là khoảng 0,1% thôi. Nhưng về cái sự giãn nở của cái MTA sealer này nó cao hơn nhiều so với khuyến cáo. Therefore, the greater sealer thickness, the greater stress in the root canal. Cho nên là cái sealer mà chúng ta dùng MTA sealer mà càng dày càng nhiều, cone ít thì cái độ giãn nở của cái sealer này sau khi trung hợp cũng càng lớn. Và nó tăng cái lực nén, lực ép lên trên cái mô răng. Especially pozzolan sealer has a 2% hardening expansion, which greatly increased the chance of a root fracture. Rồi cái nghiên cứu này nó nghiên cứu về cái pozzolan cement base MTA á, thì nó nói là độ giãn nở của thằng cement này nó tới 2% rồi. Mà độ này rất là lớn hơn nhiều so với 0,1% cho phép. Thì cái lực mà nén ép khi nó giãn nở lên cái thành mô răng ống tủy rất là cao. Also, MTA is a pure balsamic powder. It is safe because the length control the order of use is mixing, carrying, and grafting. Thì cái MTA nó gọi là cái bột sứ sinh học tinh khiết, cho nên là nó an toàn hơn. Thì quy trình của nó nãy nó có còn thấy là trộn. Cái thứ hai là đưa cái vật liệu đã trộn vào trong mô răng, và thứ ba là quay xuống. This CT image confirmed that the apical lesion invades the inferior alveolar nerve. Thì cái phim CT này chúng ta thấy là cái chóp chân răng nó nằm hẳn trong kênh dàn tinh răng dưới. Right side numbness occurred. Cái bên phải nó bị tê. Almost the crown portion was destroyed and the rubber dam cannot be used. Cái mô răng thì nó phá hủy nhiều quá và không đặt đê cao su được. This image shows the length controllability of BioMTA. Numbness, it is a safer treatment. Thì cái đặc tính nãy nó có được thứ 5 là kiểm soát được chiều dài. Thì cái MTA này khi chúng ta quay vào ống tủy chúng ta kiểm soát được chiều dài và nó không có bị vượt ra khỏi chóp. Và ở ca này sau khi mà chúng ta biết tới được cái chiều dài làm việc của cái răng thì cái bệnh nhân đã hết cái tê môi, tê vùng cằm. After biofilling, numbness disappeared. Và tê vùng cằm. Bioceramic also MTA. This is the excellent sealing properties. Rồi, cái đặc tính thứ hai đó là đặc tính hút kính. Thì cái hình này là cái hình cái cây nhồi MTA. This is the also MTA compactor. Cây nhồi MTA. Rồi đây là cái hình dạng của cái đầu cây MTA và cái chiều quay của nó. Thì khi nó quay nó sẽ đẩy vật liệu ra ngoài xuống dưới. Physical sealing of the using gutter pressure and sealer are blind techniques. By rotating the also MTA compactor treatment with the using gutter pressure of MTA. Do not use excessive force. Just use gentle compaction force. Thì ở đây nó hai cái bảng, hai cột. Thì người ta nói là khi mà chúng ta dùng cái BioMTA với sealer
là sealer thường của mình, hoặc là sealer MTA, hoặc là dùng guta bạc ca nóng chảy á, thì các kỹ thuật này người ta gọi là kỹ thuật mù, tức là chúng ta làm thôi chứ chúng ta không có cảm giác được là chúng ta như thế nào. Còn cái kỹ thuật mà MTA á, thì nó gọi kỹ thuật có cảm giác using gutta percha and sealer are blind. Treatment using gutta percha and sealer are blind techniques. The sealing of the apical part cannot be detected during treatment. In contrast, treatment with the also MTA compactor is a touch technique. You can feel the degree of sealing at the apical part. Thì khi chúng ta quay vật liệu xuống một ba chóp thì ta sẽ cảm nhận được cái việc quay thuốc của chúng ta thế nào thông qua cái cây nhồi máy đó. Chúng ta nhồi xuống thì chúng ta cảm nhận được cái lực nó truyền lên, chúng ta cảm giác được. Nó gọi là kỹ thuật gọi kỹ thuật mà nó không phải kỹ thuật mù. In biofilling, the apical 1/3 is sealed like this. Thì đối với kỹ thuật mà nhồi cái vật liệu sinh học á, chúng ta thấy là cái vùng một vài chóp, nó vùng không phải vùng tắt chóp, nó sẽ được bít kín giống như trên hình. Slight overfilling has an alkaline effect. This alkaline effect means the bactericidal effect and pain relief. Thì một số khi mà chúng ta quay mà cái MTA nó quá chớp á, thì nó sẽ gây ra cái hiệu ứng gọi là hiệu ứng kiềm hóa. Thì hiệu ứng kiềm hóa này sẽ tác dụng là diệt khuẩn và nó kích thích sự lành thương. Let's look at the apical sealing of MTA, the apical foramen. Rồi bây giờ chúng ta nhìn thấy trên hình là cái lỗ chóp. This is a cross-sectional view of apical 1/3. Vein canals and isthmus are effectively sealed. There is no microleakage. Đây là cái hình cắt ngang của một ba chóp. Thì chúng ta thấy là hai cái lỗ tròn trắng, tức là hai cái ống tủy chính, và ở giữa có cái lằn đen trắng băng ngang giữa hai cái ống tủy chính này là cái isthmus, là cái eo. Thì trong những cái bích tủy thì cái việc mà bích kính những cái eo này rất là khó nếu kỹ thuật sử dụng con đó. Thì đối với cái optometry này chúng ta quay xuống dưới thì nó sẽ bích kính cả cái bịch cánh và cả cái eo luôn. Microleakage. Perfect isthmus sealing. Đấy, các bạn thấy cái eo ở giữa hai cái ống tủy chính nó bít kính luôn. Fins also can be sealed effectively. Rồi, cái fin tức là cái vây là cái phần mình nó ống tủy nó tròn, nó có những cái eo, cái ngạnh nó hẹp nó đưa ra đó, thì này cũng bít kính luôn. Even the loop space of an accessory canal can be sealed like this. Những ống tủy phụ cũng được bít kính luôn. Comparing core loss case. In the case of gutta percha sealer, apical lesion follow, but in the case of biofilling, apical lesion does not occur. Rồi giờ ta so sánh những cái răng mà được bít với con của tê bạch ca với sealer, và cái thứ hai là bít toàn bộ bằng vật liệu sinh học mà không, những răng này không được chám tái tạo phía trên. Pre-existing apical lesion with the core loss case. Thì cả hai trường hợp này đều có cái nhiễm trùng bên chóp trước khi điều trị. After loss of the core, the apical lesion grows larger in the gutta percha sealer technique. On the other hand, in biofilling, the lesion disappeared.
Thì cái nghiên cứu này tôi thấy là khi mà cái phần chám phía trên nó chám che lấp phần thân răng phía trên nó bị mất đi á, thì ở trường hợp mà dùng Butabeka với Sugar thì cái nhiễm trùng trước đó nó sẽ bự hơn, nó to hơn. Còn ở bên dùng vật liệu sinh học thì sau đó nó vẫn thối lui cái nhiễm trùng. Even if an apical lesion has already occurred, the region was healed by feeling. Rồi cái này cho thấy là cái phần thân răng ở trên mất tiêu hết rồi, nó chỉ còn cái chân răng với cái lộ luôn cái phần một ba cổ nó trống luôn. Tuy nhiên cái việc bít kính của cái MTA này vẫn đảm bảo cái việc mà nhiễm trùng nó thối lui. The apical region was already present, but the region was healed by feeling. Rồi thì cái răng nãy nó có nhiễm trùng trước đó, sau khi chúng ta bít tỉ thì cái nhiễm trùng này nó thối lui. Even after 7 years, with the loss of the core, no apical lesion occurred. Cái ca này nó thì nó bị mất miếng chám luôn. Cái này có thể là cái mão hay cái gì đó nó bị mất tiêu. Sau 7 năm thì nhiễm trùng nó cũng không có bị tái phát. Even after 9 years, with the loss of the core, no apical lesion occurred. Ca này là 9 năm. Acute apical abscess occur on tooth number 11. In mature permanent tooth, open apex has become wider. Cái răng 11 này là cái răng chưa đóng chóp hoàn chỉnh, cho nên lỗ chóp nó mở rộng. Also, MTA intracanal grafting by filling was performed. This is because after 2 years, it has the effect has been observed antibacterial and periodontal tissue regeneration. A significant amount of also MTA was above filling, but there was no pain. For reference, it is recommended to use retro MTA in the anterior region to prevent discoloration. Cái ca nãy đó là người ta quay MTA vô, mình do mỗi lỗ chóp nó mở rộng, cái MTA nó ra ngoài luôn, nó ra ngoài rất là nhiều. Tuy nhiên mà cái bệnh nhân này cũng không cảm thấy rất đau gì cả, mà cũng không thấy có gì khó chịu lắm. Thì sau một thời gian thì chúng ta thấy cái nhiễm trùng nó thối lui và bắt đầu có sự tạo xương xung quanh cái vùng tháo quan trước đó. Five years later, bone regeneration was confirmed. Thì sau 5 năm thì cái sự hình thành xương đã nhìn thấy, đã được xác định. Seven years later, regeneration of lamina dura was observed. Sau 7 năm thì ta thấy là cái bệnh thương mất luôn và nó hình thành lại cái phiến cứng xung quanh chân răng. Another case, it was overfilled into the lesion of the maxillary second premolar. 1 year later, the apical lesion was healed with bone, and the swelling of maxillary sinus membrane was also subsided. Thì đây là cái răng có nhỏ thứ hai hàng trên thì nó cũng có nhiễm trùng trước đó. Thì người ta cũng quay cái MTA này xuống mà nó cũng thoát ra ngoài luôn, nhưng mà cũng không có đau gì cả. Và sau đó là cái nhiễm trùng nó từ từ thối lui và cái màng xoang mà nó bị viêm do cái răng này trước đó nó cũng đã bị thối lui. This is another case. Overfilling caused no pain. After 2 years, bony healing occurred. Thì ca này một ca khác ha, thì cũng nhiễm trùng vậy đó, người ta quay nó cũng quá chớp luôn.
nhưng mà cũng không thấy đau gì cả. Sau 2 năm thì bắt đầu có sự thấy là thương rất là nhiều. Gutta-percha sealer technique lacks sealability. Eventually, apical lesion was easy to develop. After removing materials contaminated with bacteria, biofilling was performed using MTA. Large amount of MTA was overfilled. However, there was no pain or inflammatory reaction due to overfilling. Later, the pain went away after the treatment. Thì cái ca này là phía bên tay trái đó là nó sử dụng cái thuật con với sealer thì nó bị thất bại vì nhiễm trùng. Người ta mới lấy hết cái con ra ngoài thì chúng ta mới quay cái MTA này ra ngoài, vô cái chân răng mà nó lan ra ngoài luôn. Nhưng mà chúng ta thấy là cái nhiễm trùng bệnh nhân không đau gì cả, và cái nhiễm trùng của bệnh nhân nó gom lại và bệnh nhân không còn đau. After 9 months of treatment, it was confirmed that the cortical bone had been regenerated. Chúng ta thấy phim bên trên trái là cái nhiễm trùng nó lan làm lũng cái vỏ xương, làm mờ cái vùng viền xương vỏ mặt ngoài luôn. Và sau khi chúng ta điều trị thì sau 9 tháng theo dõi thì chụp lại phim con viêm thì chúng ta thấy cái vỏ xương mặt ngoài nó đã tạo lại. Perforation may also occur during the removal of the gutta-percha sealer. Overfilling the sealer with the perforated site will cause severe pain and inflammation. However, MTA overfilling rather relieve pain and inflammation. About 1 year of biofilling, lamina dura was regenerated. Thì đây là một cái ca mà chúng ta nội nha lại á, thì chúng ta lấy cái con cũ ra thì nó có một cái tai biến là lũng chân răng. Và nếu chúng ta bích bằng cái thuật thường á, thì ở đây chúng ta thấy là khi chúng ta bích bằng cái sealer bình thường á, thì nó sẽ quay ra ngoài, nó gây viêm và đau rất là dữ. Tuy nhiên mà khi cái ca này ta điều trị nó quay bằng cái MTA xuống á, thì cái quá trình viêm này nó thu gọn lại và nó không có đau như là cái vật liệu bích tủy bình thường. When bacteria come exert direct contact with the perfect antibacterial effect. Cái đặc tính kế tiếp của cái nhóm cái MTA này nó có tên là cái tác dụng diệt khuẩn, kháng khuẩn. When bacteria come into direct contact with the strong alkaline substance, the bacteria are decomposed, dissolved, and eventually killed. Thì người ta nghiên cứu rằng khi mà vi khuẩn mà tiếp xúc với một cái chất mà tính kiềm hóa cao á, tức là pH rất là cao á, thì vi khuẩn nó sẽ bị phân giải, bị hòa tan và nó bị tiêu diệt. Bacteria are killed by direct contact only when the pH is above 11.5. Thì ta nói là cái pH mà để giết vi khuẩn, diệt khuẩn á, thì pH này phải từ 11.5 trở lên. CSH, calcium silicate hydrate tag, is formed within the entrance space of dental tubules. In the process, the bacteria are entombed and trapped in insoluble hard calcium silicate hydrate tag. Thì ta nói là cái chất CSH á, tức là calcium silicate hydrate, thì khi mà nó có tác dụng sẽ là chôn vùi những vi khuẩn, nó sẽ bích những cái lỗ mở của ống ngà đó, làm cho vi khuẩn bị chôn, bị lấp trong những cái ống ngà.
CSH entombment, calcium silicate hydrate entombment can be found at the opened orifice of dental tubers. Thì ta nói cái chất CSH này nó là cái chất mà gọi là chôn mấy con vi khuẩn này sẽ nằm trong cái khi mà ta cắt cái răng này ra thì nó sẽ nằm ở những cái lỗ mở của những ống ngà. These slides show the entombment by calcium silicate hydrate tags. Cái hình kính hiển vi điện tử quét này thấy là cái đuôi CSH á, nó lắp những cái ống ngà và nó chôn những con vi khuẩn này ở trong cái ống này luôn. Phosphorus ion exists in the moisture in the dental tubers. Phosphorus ion are present in all body fluid. Phosphorus ion are also present in the cell of infectious bacteria. These phosphorus ion react with calcium hydroxide formed from MTA. Finally, calcium deficient hydroxyapatite CDHA is formed. The formed CDHA crystals fill the lumen space and it eliminates the growth space of infectious bacteria. Thì cái ion phosphor này nó hiện diện trong cái mô ngà, hiện diện trong cái lỗ ống ngà, nó hiện diện trong dịch cơ thể và ngay cả trong cái tế bào của con vi khuẩn. Thì khi cái ion phosphor này nó liên kết với cái calcium hydroxide COH 2 lần đó, từ cái MTA này á, thì nó hình thành một cái chất gọi là CDHA, tức là một cái hydroxyapatite mà nó bị giống như là bị thiếu hụt, nó chưa đủ cái canxi á. Thì những chất này nó sẽ lấp đầy những cái khoảng trống ở trong lòng tủy, ở trong lòng ngà, và chính thế nó làm giới hạn lại cái không gian sống và phát triển của vi khuẩn ở trong cái ống ngà. CDHA fossilization can be found at the lumen of dental tubers. Thì cái chất CDHA này khi mà ta cắt ra trong cái mẫu vật thì thấy nó nằm ở trong lòng của cái ống ngà. Hồi nãy cái chất kia CSH thì nằm ở lỗ vào ống ngà, còn trong lòng ống ngà thì nó lấp đầy khoảng CDHA. These are infectious bacteria called E. fecalis. Cái vi khuẩn này là vi khuẩn E. coli. CDHA crystals are removing space for bacteria to grow and multiply. Thì chất CDHA này nó mới chui vô cái ống ngà, nó lấp đầy trong đấy trên, nó làm cho cái không gian sống của con Cialis này nó bị thu hẹp lại. Viable E. fecalis could provide a long-term needles for subsequent infection if the opportunity arises. Therefore, fossilization process is required for eradication of opportunistic infection. This same image shows that after the cell membrane of E. fecalis is destroyed, phosphorus ion in bacteria and calcium hydroxide from MTA react to form CDHA crystals. In other words, MTA kills opportunistic bacteria in a whole new way. Thì những con vi khuẩn này á, nó sống ở trong cái lòng ống ngà thì nó vẫn còn có tiềm ẩn cái nguy cơ tái phát bệnh trở lại, tức là cái nguy cơ tiềm ẩn gây nhiễm trùng trở lại. Thì cái CDHA này á, nó bao lại làm cho cái không gian này thu hẹp, kết hợp với tính kiềm cao, nó làm cho con vi khuẩn nó vỡ ra.
mà cái màng vi khuẩn vỡ ra nó chứa những cái phosphor ion thì nó kết hợp với canxi oxide thì nó hình thành nên cái tinh thể CDHA. Red arrow shows CDHA crystal, calcium deficiency hydroxyapatite crystals. The yellow arrow points to the sterilized and dead infectious bacteria. Thì cái hình màu đỏ, mũi tên màu đỏ là cái tinh thể CDHA, còn mũi tên màu vàng là cái con vi khuẩn đã bị chết. Cái con vi khuẩn Gram dương E. fecalis bạn. When also MTA is mixed with water, it exhibits strong alkalinity within the first 24 hours, and this strong alkalinity dissolves the dentin surface or smear layer. After that, an infectious substance composed of calcium, phosphorus, silicon is newly formed at the interface. It is a partial dissolution and reprecipitation process. After this process, a neutralization reaction occurs, and the strong alkalinity disappears. As a result, also MTA is chemically fully bounded to the dentin layer and monoblocked. Rồi thì cái tính kiềm cao của cái MTA này á, nó sẽ có tác dụng. Nói chung là cái canxi oxide cũng vậy, mà mấy cái MTA này cũng vậy. Khi mà có tính kiềm cao á, thì nó sẽ làm tan cái mô ngà, cho nên những cái mụn ngà cũng như là một phần của cái thành ống ngà trong lỏng tủy á, nó sẽ bị tan ra, rồi sau nó phản ứng với nhau và nó cứng lại. Chính vì vậy nó hình thành nên một cái sự kết nối hóa học giữa cái MTA này với cái ngà của cái thành ống tủy. This tooth was extracted 7 years after biofilling due to the advanced periodontitis. The crack line are artifact space created during the sample processing. The dentin layer on the left and the also MTA layer on the right are combined as a monoblock. It is a monoblock by fusion. Thì đây là một cái răng bít bằng MTA, sau đó là bị nhổ đi, 7 năm sau nhổ đi do bệnh nha chu. Người ta mới cắt cái răng này ra, người ta thấy là giữa cái lớp MTA với cái MTA bên phải ha, còn cái mô ngà bên tay trái thì nó có một cái sự dính với nhau thành một khối. Thì ở đây nó có một vết nứt này, thì ta nói vết nứt này không phải là vết nứt kẽ hở giữa MTA với mô ngà, mà nó là nó nứt do khi mà lấy mẫu á, cắt cái răng ra nó bị nứt. Nhưng mà bạn nhìn thấy phía trên đó là nó có sự liên lạc thành một khối giữa MTA và mô ngà. This is the specimen extracted 8 years after biofilling. The dentin layer on the left and also MTA on the right side show monoblock by fusion. Rồi một cái này cái răng khác là sau 8 năm người ta cắt ra, nó thấy là bên tay trái là ngà răng, bên tay phải là MTA thì nó dính thành một khối, mà chúng ta thấy chỉ có cái đường chứ không có cái kẽ hở gì. After mixed with water,
Also, MTA has a strong alkalinity for one day. This strong alkalinity dissolves the smear layer on the dentin wall. It also slightly dissolves the dentin surface. As a result, calcium, phosphorus of dentin are mixed with calcium and silicate of MTA. Zolger reaction is completed enough in one day. Also, MTA and dentin wall are chemically bound into one mass. This status is called bifusion monoblock. The interfacial layer is a hybrid one that is consists with calcium, phosphorus, and silicate. Rồi khi mà cái MTA mà trộn với nước á, thì nó tạo ra, nó sẽ phát sinh ra một cái tính kiềm rất là cao. Thì nó cùng với silic của cái em có trong MTA với canxi phosphor có sẵn trong cái khối MTA trong mô răng á, hình thành một cái hợp chất, một cái chất lai là kết hợp của canxi phosphor và silic. Thì chất này nằm ở giữa, the interfacial layer nằm giữa dentin và cái octo MTA. Thì nó tạo ra một cái kết nối dính hóa học và có 3 thành phần là canxi, phosphate và silic. Nó dính hai cái khối dentin và ngà răng với octo MTA lại với nhau. Và cái tính kiềm hóa này nó tồn tại 24 giờ, và khi nó hình thành cái lớp này thì cái tính kiềm sẽ giảm dần từ từ. Better sealing. In the presence of a smear layer. In addition, over time, the seal increased even more. Rồi cái MTA này có một cái nghiên cứu thì nó nói là nếu mà MTA này mà giữa cái mô ngà mà có cái lớp mùng ngà và giữa cái ống tủy mà chúng ta làm sạch hết không còn lớp mùng ngà, thì ta thấy là cái độ mà bít kính đó, cái độ mà bít kính của MTA á, thì ở cái lớp, ở những cái nhóm mà có cái mùng ngà trong ống tủy, tức là chúng ta không rửa sạch hết á, thì cái độ bít kính này nó cao hơn, nó ít bị kẽ hở hơn so với cái nhóm mà chúng ta rửa sạch cái mùng ngà trong tủy. Và theo thời gian á, thì cái độ kích kính này sẽ càng ngày càng tăng. Sealing ability increase over time because biomineralization occurs at the interfacial surface between MTA and dentin. Người ta nói cái độ bít kính càng ngày tăng thì do theo thời gian thì cái lớp lai mà canxi, silic với phosphate đó, nó tạo ra càng nhiều và nó hòa tan và nó dính càng nhiều hơn. Also, MTA3 is a newly developed hydraulic bioceramic, water-set bioceramic. Water is produced during the setting reaction. Thì cái nhóm MTA này á, thì nó có là cái nhóm mới, công thức mới. Nó khác với cái nhóm MTA kia là khi nó trùng hợp á, thì nó lại sinh ra nước. If dentin is sufficiently hydrated with water, the development of crack is prevented. Moisture formed during the hardening process of also MTA3 strengthens the root of the teeth. Thì ta nói là cái ngà là mà nó được có sự làm ẩm đủ á, thì nó sẽ có cái khả năng phòng ngừa cái nứt gãy cái mô răng cao hơn. Và cái quá trình mà đông cứng của MTA này thì nó lại sinh ra nước, cho nên nó giúp làm tăng hay là duy trì cái độ toàn vẹn mặt lý của cái mô ngà trong tủy. It has been reported that root sealed with also MTA3 is approximately twice as strong as MTA. Thì người ta có một nghiên cứu này á, năm 2020 cũng mới đây thôi, thì là nghiên cứu là nếu dùng MTA á, thì cái độ kháng, cái lực mà kháng lại cái nứt gãy là nó cao gấp đôi so với cái MTA khác.
MTA sealers rather absorbs moisture from the dentin during the setting process, so the dentin dries out and weakens. Thì những MTA sealer khác á, thì nó sẽ hấp thu nước trong quá trình đông cứng, làm cho cái môn ngà nó khô và dẫn tới là cái làm suy yếu cái môn ngà. Conclusion. The disadvantages of the sealer are micro-leakage and toxicity. MTA powder has disadvantages in expansion and heavy metals. The disadvantage of MTA sealer are numbness, expansion, and vertical root fracture. Bioceramic sealer also suffer from numbness and vertical root fracture. The treatment of intracanal grafting by hydrating pure bioceramic powder in water is a treatment that is being adopted by more and more dentists as a method that has no drawbacks yet. Thì nói tóm lại đó là chúng ta thấy nếu dùng cái sealer bình thường á, thì nó có cái nhược điểm là thứ nhất là gây độc, cái thứ hai là nó có vi kẽ. Cái nhóm thứ hai là cái bột MTA á, thì nó gây là có cái kim loại nặng trong đó và nó gây giãn nở khi đông cứng. Cái nhóm thứ ba là sealer MTA á, thì nó cũng gây giãn nở, cũng kim loại nặng và nó gây một cái gọi là dị cảm. Và thứ hai là thứ tư là gây nước dọc chân răng. Và đối với cái nhóm sealer mà BioCeramic ấy, thì nó cũng gây hiện tượng tương tự, đó là dị cảm, nước dọc chân răng và giãn nở. Cái Dr MTA 123 này đó thì nó lại là nó khắc phục được những việc trên, cho nên là nó được sử dụng càng ngày càng được nhiều bác sĩ sử dụng, và nó hiện tại thì nó chưa có thấy cái bất lợi nào chưa phát hiện ra. Intracanal bioceramic grafting is performed in the entire root canal space, including the perforation site. Thì cái vật liệu ghép sinh học này nó có thể ghép toàn bộ ống tủy, kể cả cái chân răng nó bị thủng, chúng ta cũng thể ghép vào luôn cái phần thủng này luôn. The overfilling portion was observed and the regeneration of the lamina dura was confirmed. Thì chúng ta thấy khi mà chúng ta ghép vào cái lỗ mà lục thủng chân răng này thì nhiễm trùng nó thối lui và cái xuyên thành là cái phiến cứng. Even after 60 years, the function of the tooth was still well maintained. Sau 6 năm thì chức năng cái răng này vẫn còn được tốt, vẫn được duy trì. Large amount of erythroid MTA was passed through preparation. There was no pain. After 6 months, bone regeneration took place and the overfilled part was observed. Cái răng này nó bị lủng vào bên hông, các bạn thấy nhiễm trùng rất là lớn. Thì cái này ta quay MTA vô cái ống chính rồi ta quay rớt ra ngoài luôn. Nhưng mà bệnh nhân không có đau gì hết rồi. Và sau 6 tháng theo dõi thì ta thấy cái nhiễm trùng này nó gom lại. There was a fairly large apical granuloma. Some erythroid MTA was overfilled. 4 years later, bone was regenerated and lamina dura also recovered. Rồi thì cái ca này cái răng cửa bên thì nó có cái nhiễm trùng u hạt, một cái u hạt quanh chóp rất là lớn. Thì ở đây người ta quay MTA xuống cái chân răng nó bị quá chóp một phần. Nhưng mà sau 4 năm thì chúng ta theo dõi là cái sang thương quanh chóp này nó được thu gọn lại. This was an apical lesion that occurred during the orthodontic treatment. After biofilling with the erythroid MTA, we followed up for 8 years.
bone regeneration and the recovery of lamina dura are confirmed. Thì cái răng cửa bên này nó bị chết tủy do trong quá trình mình chỉnh hình đó, nó ra một cái sân thương phía gần rất là lớn. Thì phía xa chứ thì ta quay cái MTA xuống theo dõi 8 năm thì chúng ta thấy là cái nhiễm trùng đã Apex genesis can be almost completed within 3 months. Thì đây là cái tạo chóp, kỹ thuật tạo chóp. This case is apex genesis case followed up by 11 years. Đóng chóp chứ không phải tạo chóp. Tức là khi chúng ta quay cái MTA này theo dõi 11 năm thì thấy chóp chân răng nó, cái lỗ mỏ chóp nó rộng, nó sẽ hẹp lại và hình thành thành cái chóp. Horizontal root fracture occurred after 4 years on the tooth treated with the gutta-persian sealer. After removing the gutta-persian sealer as much as possible, biofilling was performed with retro MTA. Cái này là cái răng bị gãy ngang thì nó bít bằng cái con gutta persian, thì người ta mới lấy hết gutta persian ra, người ta quay cái MTA xuống theo dõi 4 năm. After 4 years follow-up, it was confirmed that the tooth function was maintained well. Thì sau 4 năm thì cái chức năng của cái răng vẫn còn. The cause of horizontal fracture is the traumatic functional occlusion. Before biofilling, the size of the occlusal point was adjusted to be small. After biofilling, a new crown was made. Thì cái răng này nó bị gãy ngang do cái chấn thương khớp cắn. Thì sau đó người ta mới chỉnh khớp cắn, ta thu gọn cái điểm tiếp xúc lại, rồi ta quay vật liệu ghép xuống, rồi sau đó người ta làm cái mão mới lên. Thì cái răng này vẫn duy trì được chức năng của nó. This is the case of a horizontal root fracture followed up by 1 year. Cái này gãy ngang chân răng theo dõi 1 năm. Eight years follow-up case. Theo dõi 8 năm. Broken files in the root canal can be classified into 3 cases. A broken file in the root canal, periapical lesions with extraradicular infection, overextended broken file. Cái ứng dụng cái nữa là cái gãy châm trong lòng ống tủy. Thì gãy châm lòng ống tủy có 3 dạng. Một là gãy châm chỉ nằm trong ống tủy thôi. Dạng thứ hai là gãy châm trong ống tủy kết hợp với nhiễm trùng bên chóp. Dạng thứ ba là cái châm nó lú ra ngoài ống tủy. If the symptom does not go away after 4 weeks, the cause of symptom is external to the root. So, epilectomy should be performed. In this case, rooter filling after epilectomy is not required. Therefore, the operation is very simple. Thì đối với trường hợp cái nhóm thứ hai là khi mà chúng ta găng cái châm nó bị gãy á, mà chúng ta quay MTA xuống á, nó có nhiễm trùng bên chóp á, hoặc là trường hợp chúng ta quay mà cái răng nó không nhiễm trùng trước đó mà chúng ta quay MTA xuống lắp luôn cái châm gãy này nữa mà nhiễm trùng nó xảy ra sau đó, tức là nói chung là chúng ta làm nhưng mà thất bại, thì chúng ta theo dõi 4 tuần mà nó vẫn còn nhiễm trùng hoặc là nó lớn hơn thì chúng ta sẽ cắt bỏ cái chóp và chấm ngược. This slide shows an extraradicular infection. Thì cái phần này nó chụp cái chân răng nó có một cái nhiễm trùng bên chóp.
This slide shows overextended gut pressure with a bacterial contamination. Cái ca này thì cái con nó bị lúa khỏi cái chóp chân răng này lèn quá mức hay sao đó, thì ở đây nó có rất nhiều cái nhiễm trùng vi khuẩn nằm trong con này. Overextended file continues to stimulate the periodontal membrane. Thì những tới trường hợp thứ ba là cái châm mà lúa ở ngoài chân răng á, thì nó sẽ tiếp tục kích thích cái vùng mô bên chóp. This slide shows the overextension of the broken file. Đây là cái châm nó lúa ra ngoài. Another case, overextension is hid by abdominal shape of the root apex. In this situation, exact diagnosis would be very difficult. Rồi cái ca này là cái châm nó bị lúa ra ngoài nhưng nó bị che giấu bởi cái cấu trúc cái chóp chân răng nó hơi bất thường xíu. Tức là khi chúng ta chụp trên phim X-quang nó bị che mắt, chúng ta không có thấy là nó bị lúa ra. Chúng ta nghĩ nó vẫn nằm ở trong cái chiều dài làm việc của mình thôi. Thì những trường hợp này chẩn đoán nó thì nó hơi khó khăn. Molar thickness of Oriental people is thinner than Western people. In addition, Asians prefer chewy food. As a result, cracks occur frequently. Cái người châu Á mình á, thì cái mô răng á, nó mỏng hơn so với người châu Âu. Mà thêm vào đó là người châu Á lại thích ăn đồ cứng, thích nhai đồ cứng, cho nên là cái bị nứt tét dọc cái răng, nói chung là bị gãy vỡ răng nó xảy ra cao hơn. "26 months later, bone regeneration took place. The function also recovered." Cái ca này nó bị tét cái thân răng và nó có nhiễm trùng. Người ta mới quay MTA xuống, người ta tái tạo là cái mô răng. Sau 26 tháng theo dõi thì nó chức năng cái răng này vẫn còn tốt. Calcium silicate hydrate sealing is formed into the crack space in the root canal side. Calcium deficient hydroxyapatite crystals continues to fill the crack space. This kind of sealing induces bone regeneration around the cementum. Rồi, thì cái chuyện đầu tiên là cái CSH này á, nó sẽ hình thành, nó sẽ đầu tiên nó lắp cái khe nứt gãy cái mô răng á, ở phía trong lọng tủy. Và tiếp theo đó là cái CDHA bắt đầu nó hình thành trong cái lòng cái đoạn nứt gãy này, và từ từ nó lấp đầy cái đoạn nứt gãy. Và khi nó ra tới mặt ngoài á, thì cái chỗ xi măng á, nứt gãy thì nó sẽ kích tự lành thương tạo xương lấp cái khoảng này. It is the underfilled biofilling case. If also MTA fail to enter beyond the apical foramen, there is a possibility that infectious bacteria remain in the apical space. It is easy to remove from the underfilled case. In well-filled case, there is no reason to remove it. In this case, you should focus on finding the missing canals. After biofilling with a slight overfilling, 6 years follow-up confirmed the good healing was achieved. Thì cái này nó nói về cái sự gọi là nội nha lại đó, cái MTA á. Thì cái ca này thì cái hình bên tay trái á, thì chúng ta thấy là cái MTA nó quay xuống nhưng mà quay thiếu, quay không tới chóp, nó còn 1-3 chóp nó còn dơ dưới đó, thì ta nói là quay không hết đó, thì vi khuẩn nó sống ở đây nó thể gây ra tái nhiễm trở lại. Ca này điều trị lại là lấy cái MTA, thầy nói MTA để thầy lấy ra được, rồi sau đó mà mới điều trị quay xuống lại. Và ở đây thì thấy được có một cái ống tủy còn sót mà chưa có lấy sạch, nên là quay luôn cái ống tủy đó. Thì theo dõi sau 6 năm thì cái răng này nó lành thương tốt.
Discomfort persisted even after biofilling. Rồi cái ke răng này á, cái răng khoanh tròn này đó, thì sau khi mình quay cái vật liệu sinh học vào cái răng á, thì cái khó chịu, tức là những cái vấn đề của cái răng này nó vẫn còn, nó không hết. After extraction, a cracked rind was identified. Rồi nhổ cái răng ra thì thấy có cái đường nứt. After that, the cracked rind space was sealed with the RHM. Rồi bây giờ người ta mới tạo cái rãnh trên cái đường nứt này. Replantation was done. Ghép MTA bít kín cái này xong cắm lại. After 8 years follow-up, good bone healing was confirmed. 8 năm theo dõi thì cái xương xung quanh này nó lành tốt. Another case, maxillary second molar treated with gutta persian sealer. Hai khác là răng cối lớn thứ hai, nó có cái quá chớp của cái con của tà bạch cạp. Cleanly remove 1 mm of the apical apex. Rồi cắt 1 mm ở phía chớp. Form just a 2 mm depth cavity. Rồi tạo xoang 3 mm depth cavity into the thin root tip will weaken the apex. Thì cái tạo xoang cắm ngược này nó sâu 2 ly thôi, nhưng mà sâu 3 mm trở lên thì nó sẽ làm yếu cái chóp. Retrograde filling with the RHM using carrier. Rồi chúng ta chấm ngược bằng cái cây đưa MTA. After just retrofilling, capping with the RHM like this. Capping function like a bottle cap. Thì sau khi lắp đầy cái xoang nãy mình tạo thì mình đắp thêm một cái lớp MTA nó phủ lên trên đầu của cái ống tủy luôn, phủ lên đầu cái chân răng giống như vậy nè, giống như đội mũ. Place the tooth in the extraction socket. Rồi cắm lại cái răng. Make a light cured resin splinting with a wire fixation. Rồi nẹp cái răng lại với cái dây thè kẽm và cái composite chiếu đèn. After 3 months, the replanted tooth healed well. There was no tooth mobility. Rồi 3 tháng theo dõi thì cái răng lành thương tốt, mà răng không bị rung lại. Single crown was made and cemented finally. Rồi làm cái mão trên cái răng này. Thank you very much for your attention. Make teeth alive together. Rồi cảm ơn phần lắng nghe của các bạn. Hãy cứu sống những cái răng cùng với nhau, chúng ta hãy cứu sống những cái răng. The next part is a question and answer. I will show the question from the audience. Chị Thảo cho em 5 giây, để em tí xíu. Dr. Yoo, can you read? Can you read the question? Yes. We try to translate into Korean, so I hope that you understand our question. The water powder ratio is most important factor. Dr. Lin, my voice sounds okay or not? Yes, your sound is okay, but wait some minute for Dr. Hun. Yes. Water powder ratio is most important factor. Excess water delay the treatment time.
잘 들려? Okay. And excess water should be removed before apical packing. We use paper point. Paper point absorb the excess water, and it will make it easy to fill the root canal space with bioceramic powder. Okay, next question, please. Quấn, hình như thầy mới trả lời xong á Quấn. Em coi có rõ. Thầy em không biết ai dịch cái phần tiếng Hàn, nhưng mà thầy hiểu, hình như hiểu sai rồi đó. Vậy em giải thích giùm chị đi. Sao chị không gõ tiếng Anh cho thầy đọc cho rồi? Nãy em không nghe khúc đầu, nhưng mà thầy nói là khi mình quay MTA xuống là nếu bị ẩm thì chúng ta phải dùng cái gòn hay là cái tăm bông để hút cho nó ẩm, nó bớt ẩm lại thì chúng ta mới nhồi xuống mới được. Còn cái khúc trên thì em không có nghe, thầy nãy em đi ra ngoài tí xíu. Giờ sao, bây giờ dịch câu 1 hả? Dịch lại thầy hay sao? Excuse me. Em giải thích thêm cho thầy nghe chị đi. Would you make a question 1 in another word, because Korean translation is not so exact. I cannot catch the point of the first question. Okay. Yes, wait me some minutes. Đưa tiếng Việt, tiếng Anh đi, em dịch cho đưa tiếng Hàn. Câu số 1 á là giữa việc dùng compactor với cái dụng cụ đưa MTA vào ống tủy á, theo thầy thì cách nào làm cho nó hiệu quả và có cái bí quyết nào giúp cho việc bích kính tốt, kịp thời gian để mà không có đông vật liệu? Okay, and the first question like this, Dr. Yoo, can you hear me? Mm-hmm. Okay. So between the MTA compactor of your company and other instrument, which one is... Chị số câu hỏi cho em coi lại đi. So is there any... Câu hỏi chị Thảo ơi. Rồi để chị share đi. So between your compactor and other instrument of wrapping MTA, chị tắt cái volume giùm em Thảo ơi. So which one is better? The next question is there any tips to help wrap the material well on time before the material set? Okay, your question is easy way to use also MTA compactor, right? No, between your compactor and other instrument of other company, which one is better in wrapping the MTA? Other instrument? Do you mean other instrument? Yes. 네, 저희 그 컴팩터랑 다른 기구. Compactor is the most effective instrument to fill the root canal space with also MTA. Compactor. Rotation direction is clockwise rotation. Then speed is 100 or 300 RPM. Okay. The also MTA compactor is the most effective instrument for biofilling, and rotation direction is clockwise direction, and the rotation speed should be 100 or 300 rotation per minute, RPM. Yes. Okay. Thầy nói là cái dùng cái tất nhiên là cái compactor của công ty xài với hãng Trung với cái hãng MTA thì nó là ok nhất rồi.
thì thầy nói là sẽ dùng cái này là dùng trong quay chăm máy, quay chăm máy, quay thuận kim đồng hồ, tốc độ là 100 tới 300 vòng trong 1 phút. And secondly, control the water. Control the water. The consistency of the putty. Yes. P-U-T-T-Y, putty-like consistency is a very, very important factor. If we use the consistency of a sealer or paste, also MTA is difficult to packing into the root canal space. In this situation, remove the excess water with paper point. Paper point absorb the excess water and paste condition change into putty consistency. And then use also empty compactor, up and down and rotation. Ok. Thì thầy nói để mà chúng ta có thể mà quay cái MTA xuống cái hiệu quả đó thì chúng ta phải kiểm soát cái độ ẩm. Tức là nếu mà cái chất mà chúng ta chọn mà nó lỏng quá thì quay nó không xuống được. Chúng ta phải dùng cái con giấy, chúng ta hấp thu những cái nước mà nó dư thừa thì nó trở thành một cái trạng thái là đặc sệt đó. Nó đặc sệt thì nó quay bằng cái compactor này xuống thì mới đi xuống dễ dàng hơn. Rồi, câu hỏi kế tiếp chị Thảo ơi. Khả năng làm hoại tử mô và gây cảm với thần kinh có đến kèm nhưng quay rất là hơi đau. So the question that strong alkaline substance when they get out of the tooth, they can make can destroy. Okay, I fully understand the second question. Yes. The answer is yes, except inferior alveolar nerve tunnel overfilling should be avoided. Inferior alveolar nerve trunk numbness. Okay. For example, second molar of distal root or medial root contact or intrude into the inferior alveolar nerve trunk. In this situation, overfilling of MTA also induce numbness. And except this case, anterior tooth or a premolar area or upper molar teeth, overfilling make no problem. Overfilling reduce the pain and enhance the bony healing. Just pay attention not to overfill into inferior alveolar nerve trunk. Okay? Yes. Other case, overfilling is okay. Thì nói là cái hiện tượng mà gây hoại tử dị cảm này đó là khi nào mà chúng ta nó quay cái chất tính kiềm hóa nào vào trong lòng của cái kênh thần kinh ở dưới hoặc là đi vào mạch máu thì nó đi lan tới cái mô, nó gây hoại tử. Còn đối với những nhiễm trùng mà xung quanh cái chớp răng với sang thương trong xương đó thì khi mà cái MTA nó gây ra ngoài thì nó đã tác dụng dịu lành thương và giảm cái tính viêm tại đó và nó gây ra kích thích cái sự tạo xương. Câu hỏi kế tiếp chị. The answer is no. Also, MTA will not absorb the moisture in the dental tuber. Rồi câu trả lời này là MTA nó không có hấp thu cái nước ở trong cái ống tủy nha. Because also MTA pre-mixed with water and then mixed hydrated also MTA used into root canal space and then enough water will be supplied because of mixing
with the water before the treatment. Thì cái MTA này trước khi sử dụng là chúng ta phải trộn. Như nãy có 3 cái hình giai đoạn, nó trộn rồi đưa vật liệu và sau này chúng ta ghép. Thì cái trộn là trộn với nước, thì chính vì trộn với nước này thì nó đã đủ nước rồi, cho nên nó khi vào đưa vào ống tủy nó không có rút nước trong đó này. Okay, but MTA sealer will absorb the dental tubal water after filling, and the moisture disappeared, and the root will be dried completely, and fracture will easy to occur. Còn cái MTA sealer thì khi vào trong đưa vào trong ống tủy thì nó sẽ hút cái nước hơi ẩm ở trong lòng ngà, làm cho cái mô ngà nó khô, làm giảm cái độ bền cái nước dọc. Okay, next question. Ok, tiếp. Sure. MTA is the most effective way to subside the apical inflammation. Alkalinity of the MTA will subside the inflammation and pain of the teeth. Rồi, thì câu trả lời là MTA sẽ tốt hơn so với cortisone trong cái nhiễm trùng quanh chấp cấp ha. Thì nó sẽ làm giảm đau và nó giảm quá trình viêm. Câu tới tiếp chị. Okay, next. Overfilled also MTA will neutralize after 1 day after. After 7 days, the pair of also MTA will be close to 7.0 to 8.0, neutralized after biofilling. Second factor is buffering effect in the body. In our body, there is blood circulation. Small amount of also MTA will be buffered by the blood circulation in the apical area. Rồi, thì câu hỏi này quay quá chớp sẽ không bị. Thực ra thì nãy giờ thầy nói rồi, đó là cái một quay quá chớp mình không vào máu hay chứ cũng sao, là nó quay quá chớp thôi mà không có vào máu thì vấn đề đâu. Kỳ thứ hai là cái MTA này nó có tính kèm trong vòng 24 giờ, sau 24 giờ nó sẽ giảm dần tính kèm, và sau tôi nói sau 7 ngày tính kèm nó chơi trung hòa từ pH 7 chấm cho đến 8 chấm là trung hòa. Kỳ thứ hai là khi cái này nó vào máu thì trong máu sẽ có những hệ thống kèm, nó sẽ trung là gọi là buffer, tức là nó trung hòa lại cái môi trường kèm này lại. Rồi có tới chị này. Okay. Conventional MTA are made from Portland cement, industrial material. Industrial material cannot control the expansion rate, heavy metals, but also MTA is pure bioceramic material, can control the expansion rate, and there is no heavy metal content because of also MTA is pure bioceramic material. But MTA, the other kind of MTA, is from Portland cement. Base material is Portland cement. Ơi tắt kiềm nút cho thôi. Thì đây nó là cái MTA này, nó là cái vật liệu xứ sinh học tinh khiết. Còn những cái MTA mình có hai nhóm nha, nhóm là xứ sinh học, nhóm thứ hai là cái MTA hình thành từ cái xi măng porcelain. Xi măng porcelain một loại xi măng công nghiệp ấy, thì nó chứa nhiều kim loại nặng và một số chất trên đó, cho nên nó không có bằng cái sứ sinh học mà bột xứ sinh học tinh khiết.
cho nên là chính vì học sinh này có ưu điểm hơn. Nhưng mà tôi nghĩ thì chắc mấy bạn cũng không có thể hỏi được đâu này, để bí mật của cái nhà sáng chế, người ta cũng không có nói cho mình đâu. Nhưng mà nói chung là thầy nói là nó thuộc cái nhóm là bột xứ sinh học tinh khiết, nó không phải thuộc cái nhóm mà xi măng porcelain, cho nên sẽ có ưu việt hơn. Rồi câu hỏi kế tiếp vậy thôi. How to remove MTA to re-endo treatment? Removal method. The incidence of removal is under the 1.1% of the treatment. But gutta-percha sealer is many cases should be removed and re-endo, but biofilling with also MTA has few cases for removal. There is an easy removal way. We use specialized formulate chemical solution, retreatment solution. The commercial name is RTX solution. RTX solution is a strong acid. We use 1 or 2 drops of RET solution into the canal space and wait 5 to 10 minutes. After that, the setting also MTA will be dissolved and softly, and use number 25 H5 and filing and washing and reapplication of retreatment solution into the canal space, 1 or 2 drops, and wait 5 to 10 minutes and use number 25 H5 filing and washing, and repeat this action in 1 visit. In this manner, the apical portion of 3 millimeter of set also MTA will be easily removed. In most cases, on the filling case, it's very, very easy to remove. Well-filled, biofilled case, there is no reason to remove. Okay, well-filled with also MTA. Well-filled case means apical foramen, apical plug, completely made it by biofilling. In that case, there is no reason to remove. Complete bacterial entombment and eradication has been achieved already. There is no reason to remove. On the filling case, only on the filling case is removal. And then refill. On the filling case is easier to remove. Okay. And there is a special solution, dissolution solution, retreatment solution, 1 or 2 drops of retreatment solution into the canal space, in 5 to 10 minutes wait, and use number 25 H5 filing. Repeat. Okay. Okay. Yeah. Thì câu trả lời thế này, tức là nếu mình làm MTA tốt đó, nó quay xuống dưới chóp tốt đó, thì không có lý do gì phải nội nha lại, cho nên không cần phải lấy MTA ra đâu. Chỉ trường hợp mà trong hợp ta quay mà nó không tới chóp, nó thiếu chóp giống như ca hồi nãy đó, thì mình phải lấy nó ra để mình có thể mình quay trở ngược lại để cho đầy đủ hết chiều làm việc. Thì trường hợp mà nó thiếu chóp như vậy đó, thì nó sẽ có một phần thôi thì có thể lấy ra dễ được. Thì để lấy cái MTA này ra thì sử dụng một cái chất gọi là nội nha lại. Cái tên thì nãy không có rõ lắm, thầy nói chỉ tắt mình đại khái là cái chất này có tính axit cao. Thì chúng ta đưa vào thì nó sẽ là để chờ trong khoảng 5 tới 10 phút thì nó sẽ làm mềm cái kéo MTA này. Sau chúng ta dùng cái châm H số 25
chúng ta đưa xuống, chúng ta lũa, chúng ta lấy bớt cái MTA ra, rồi chúng ta bơm rửa, rồi chúng ta lại nhỏ tiếp 1-2 giọt nội nha lại này, và chúng ta lại chờ tiếp 5-10 phút, và chúng ta lại dùng cái châm H, chúng ta lại xuống khuấy tiếp. Nói chung là cứ làm lặp đi lặp lại quá trình này cho tới khi nào mà chúng ta lấy được thông suốt được cái khối MTA. I mentioned previously, also MTA will neutralize in the body. Neutralized means produce carbonation, CaCO3. CaCO3 means neutralized end product of also MTA. Also MTA will neutralize in 7 weeks, and neutralization end product is CaCO3, calcium carbonate. Okay. Calcium carbonate is easy to dissolve by strong acid. Okay. RTX solution is a specialized chemicals dissolve the carbonate, calcium carbonate, CaCO3, and the product of also MTA. That is the chemical mechanism of removal of also MTA in the root canal space. Okay. Thì thầy nói là cái MTA này khi mình quay á, thì cái tính kiềm hòa cao, nhưng mà sau một tuần thì nó trở thành trung tính, và cái thành phần trung tính nó chính là canxi carbonate CaCO3, mà CaCO3 là một cái loại muối mà nó dễ hòa tan bởi axit, nên chúng ta cho cái chất này vào thì nó sẽ làm mềm dễ, chúng ta nội nha lại thôi. Rồi câu hỏi kế tiếp ha. And thirdly, the most effective way to epicoectomy, just cut the root apex. Rồi thì thầy nói nếu mà thấy lấy nội nha lại cái MTA khó quá thì thôi cắt chớp, chấm ngược nhanh nhất. Hỏi có thông từ trên xuống làm gì? Just simplified, cut the root apex 3 mm. That's all. There is no need of a little cavity. Simple epicoectomy is recommended instead of retreatment. Rồi thầy nói cắt chớp 3 ly, chấm ngược nhanh nhất, khỏi nội nha lại làm gì? Okay, the next question that can you, bỏ câu đó luôn không? Can you instruct carefully or clearly about the step, the technical step to do in the clinic? I bought it, but I don't know how to do the technique. Excuse me. Would you question again? Okay. Can you demonstrate or can you show us the technique of using MTA in the clinical situation? Okay, I prepared the movie for you, and I will show the movie now. Rồi, okay. Thầy sẽ chiếu cái video mà các bạn xem ha. Yes. Vậy thoát cái share đi, chị Thảo ơi, cho thầy xem. Okay. So you will share the video now, or you send us to see later? Professor Yoo? 선생님, 화면 그 동영상은 나중에 혹시 보여줄 수 있는지. 그래, 요거는 나중에 하자. 네, we will share the screen and see the video later. Ok, thầy sẽ gửi cái video cho mấy bạn xem sau ha. Chị Thảo ơi, câu hỏi kế tiếp. Thật ra cái video này lúc mà đầu cái buổi webinar nó có chiếu các bạn. So will you share the question? Rồi. Presentation? You want to share now or later?
No, later. Later, Yeah. okay. So we come Yeah. to the next question. Is okay? Yeah, next question, yeah. Thảo ơi, cho câu hỏi cái tiếp thôi. Next question, please. Yes. Alo. Sure. Cái nào hỏi này hơi bị ngộ ha, là bình thường thôi chứ còn tùy mỗi người thì cái tốc độ thời gian nó khác nhau, tùy kinh nghiệm mỗi người mà. Hỏi thời gian là hơi không cần thiết lắm. Bỏ câu này đi chị. I will send the video to you. Câu hỏi cái tiếp Thảo ơi. Ông Quốc ơi, bây giờ còn khoảng tới mười mấy câu hỏi lận, thì đã thời gian cũng lâu rồi, thì mình sẽ soạn các câu hỏi này chuyển sang tiếng Anh và gửi cho thầy, rồi thầy sẽ trả lời và ban tổ chức sẽ gửi cho các bạn tham dự. Tại hiện nay bây giờ là đã trễ ở bên Hàn Quốc rồi. Yeah, okay. So we will stop here. Yeah. The other question will be sent to you later, and you can answer us later. Is okay? Okay. It's rather late in Korea, right? Okay. Okay. So we can make end. Em nói với ông là chị có tặng trao giấy chứng nhận nữa. Okay, and the next part will be the certificate our university sent to you. Okay. Okay. We will share on the screen. Thank you very much. 사장님께 그 certificate 그 화면으로 전달하겠다 하셨어요. Dr. Yoo, can you see my screen? 화면 보이시나요? 잘 보여요. Yes, clear. Yeah, okay. On behalf of our faculty, thank you very much for your presentation today. We are very happy to meet you again after 2 years you visit our university, and I hope that we will have new collaboration in the near future. Thank you very much, Dr. Yoo. And another certificate to 24/7 healthcare company. Thank you very much, Dr. Junsang Yoo, Director of this company, support our university, and I hope that in the future we will have many collaboration between our university and your company. Thank you, Dr. Linh. Anh Linh ơi, có anh muốn phát biểu gì đi anh Linh? Xong rồi cũng về rồi. Thank you. Yeah. Thank you, Dr. Yoo. Đại diện cho ban tổ chức thì xin cảm ơn tất cả các bác sĩ và các bạn sinh viên đã tham dự webinar ngày hôm nay, và cũng xin lỗi là vào đầu chương trình thì cũng có một chút trục trặc về kỹ thuật, nhưng mà Dr. Yoo cũng đã đem lại một cái bài thuyết trình rất là hay về cách những cái ứng dụng của MTA và những cái hiệu quả của nó. Xin cảm ơn tất cả mọi người đã tham dự ngày hôm nay, và đặc biệt là cảm ơn bác sĩ Phước đã dịch trong cái buổi webinar ngày hôm nay. Thank you very much, Dr. Huấn. Xin chào tất cả mọi người. Xin chào tất cả mọi người. Goodbye, Dr. I see interpreter. Yeah. Bye bye. Thank you very much for your interpretation. Yeah, Yeah, thank you so much. Yeah. I hope to have a chance to see you again in Vietnam. Yes, bye bye. See you next time. Yes. See you next time. Thank you so much. Yes, bye bye. 수고하셨습니다. 네, 고생하셨습니다. Thank you.